Xin chào các bạn, mình là bác sĩ Hưng Lê, bác sĩ chuyên khoa tai mũi họng. Đến với video hôm nay thì chúng ta sẽ đến với tai của một bệnh nhân đang bị bệnh mắc chứng bệnh về nắm tai rất là nặng. Như các video trước tôi có nói thì bệnh nắm tai này một số triệu chứng nó xuất hiện như sau. Ở giai đoạn đầu, khi người bị mắc bệnh này sẽ cảm thấy rất ngứa bên tai. Đến cái giai đoạn thứ hai hơi nặng hơn một tí thì cái việc cảm thấy rất là đau tai ở phía trong gần sát màng nhĩ xảy ra. Thì hôm nay bệnh nhân này đến với phòng khám với triệu chứng là đau âm ỉ sát màng nhĩ. Thì sau khi tôi kiểm tra qua thì như video mà đã thấy một vùng nắm trắng xóa nằm sát màng nhĩ. Thì tôi cũng có hỏi đến công việc cũng như là cái việc mà anh vệ sinh tay như thế nào tại nhà, thì anh có trả lời rằng là do anh sử dụng tai nghe thường xuyên, một ngày anh có thể đeo tai nghe có thể 8 đến 10 tiếng. Rồi bên cạnh đó là anh thường xuyên ngứa tai, rồi anh chuyên mua những cái dụng cụ mà bán trôi nổi ở bên ngoài thị trường để về là ngoái tai. Thì cái điều này nó cũng dẫn tới là cái việc mà mất vệ sinh là gây cái nhiễm nắm tai cho cái cơ thể của anh. Thì sau đây mời các bạn xem tiếp quá trình làm sạch tai cho bệnh nhân này. Anh lại cho tôi một like và subscribe để kênh phát triển hơn. Cảm ơn các bạn.